Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Tiếp theo video của tuần trước, Phương đã hướng dẫn và giới thiệu với các bạn về cái phương pháp thăng dong. Thì hôm nay mình sẽ làm một ổ bánh mì gối, bánh mì sandwich dùng 30% thăng dong, kem tươi, whipping cream và không có dùng trứng. Đây có thể nói là một công thức nâng cao. Nếu các bạn đã có kinh nghiệm với làm bánh mì thì vẫn nên xem kỹ video và các thao tác, cái quá trình làm, chứ không phải chăm vào công thức và bắt tay vào làm liền được đâu. Kiến thức về thăng dong Phương đã chia sẻ ở video clip trước. Mục đích chính là mình sẽ tạo thêm độ ẩm cho bánh, giúp cho bánh giữ được độ tươi lâu hơn. Qua cái việc là mình lấy 1/4 bột khô của công thức hồ hóa, khuấy trùng, 32 g bột làm bánh mì, cho vào 160 g nước hoặc các bạn có thể dùng sữa. Lượng nước dùng trong thăng dong luôn là tỷ lệ 5:1 so với lượng bột. Trong quá trình khuấy thì mình chỉ để lửa trung bình và kiên nhẫn, mình không có để lửa cao nhất và hấp tấp khuấy cho nó thật là mau đặc. Mà mình phải để thời gian cho bột ngậm nước. Sau khi bột sệt thì mình xên thêm khoảng chừng 1 phút. Nếu bạn có nhiệt kế thì bột đạt khoảng 83-85 độ C. Hỗn hợp sau khi khuấy trùng phải để thật là nguội về nhiệt độ phòng, sau đó các bạn cất tủ lạnh. Tốt nhất là sử dụng trong vòng 1 đến 3 ngày. Có thời gian bạn nên để tủ lạnh ít nhất 24 tiếng. Bây giờ mình sang phần chuẩn bị bột cái Polish. Polish là một cái định nghĩa khi các bạn làm cái phần bột cái có nước bột bằng nhau, có hydration là 100%. Phương dùng 200 g nước và 200 g bột làm bánh mì protein cao 13%. Cho vào đây là 2 g men nở khô hoặc các bạn dùng men tươi như Phương thì là 6 g. Bóp nhuyễn men cho vào. Sau đó mình mới cho bột mì vào khuấy và không có cần phải nhồi cho kỹ đâu. Các bạn chỉ cần khuấy khi nào mà không còn thấy bột khô nữa là đậy kín cho vào ngăn mát tủ lạnh. Món này các bạn phải cực kỳ quan trọng cái khâu là mọi nguyên liệu phải thật là lạnh. Một cái này bạn cất tủ lạnh có thể sử dụng được trong vòng sau 12 tiếng đến 18 tiếng. Khi bắt đầu làm cái công thức này thì Phương khuyên các bạn nên lên một cái lịch trình sinh hoạt cụ thể để các bạn có thể làm đúng theo những cái thao tác mà không có cắt bớt một cái công đoạn nào hết nha. Vì tuy bạn có kỹ năng và cũng có kiến thức nhồi bột, nhưng công thức này là thực sự là rất là mềm. Nhưng nếu các bạn làm thành công thì cực kỳ ngon luôn. Bây giờ sang ngày hôm sau mình sẽ nhồi bột chính. Trong phần bột chính mình vẫn có một cái lượng men 5 g men khô. Phương dùng men tươi thì là 15 g. Cho vào cối nhồi bột, tổng lượng bột cái 60 g đường, kem tươi và nước mình sẽ dùng chung với nhau luôn, tổng cộng là 170 g, gồm 70 g whipping cream, kem tươi và 100 g nước. Mình phải dùng thêm bột sữa. Bột sữa có tác dụng nữa là tăng protein cũng như là lượng thơm béo. 30 g. Muối thì Phương để sang một bên, mình sẽ cho vào sau 6 g. Bột mì thì Phương dùng bột có protein cao 13%. Phương dùng hiệu Caputo của Ý. Còn nếu các bạn dùng bột mì ở Việt Nam thì nên giảm lại lượng nước nha. Tại vì bột mì ở Việt Nam thì theo Phương biết hút nước kém hơn một chút. Mình dùng 408 g. Công thức có những con số lẻ do là được tính trên phần trăm một lượng bột khô. Các bạn bấm vào khung mô tả có đường link vào thăm trang web nhà Phương. Phương sẽ chia sẻ chi tiết hơn về cái cách tính. Trộn đều mọi nguyên liệu khoảng chừng 5 phút thôi, sau đó mình cất tủ lạnh 15 phút. Bạn cất nửa tiếng luôn cũng được. Đây gọi là phương pháp thủy phân Autolyse. Công thức này bột rất là mềm, từng khâu mình phải rất là chỉnh chu nha. Đây là bột đã tự tạo màng dai sau khi cất tủ lạnh. Bây giờ mình cho 6 đến 7 g muối vào bột và bắt đầu nhồi. Phương bỏ lỡ cái công đoạn quay cái khâu này. Còn đây là cái hỗn hợp thăng dong mình đã chuẩn bị trước một ngày. Nhìn nó giống như là một cái miếng thạch vậy đó các bạn. Phương không cho một lúc mà mình phải chia ra làm 4 phần. Cho vào bột từ từ trong quá trình nhồi. Máy có 10 số thì mình sẽ để máy chạy số 2, số 3. Khi bột ngấm hết một cái lượng thăng dong thì mới cho lượng thăng dong tiếp theo nha. Cuối cùng là 50 g bơ. Công thức hôm nay Phương tính là có 10% chất béo, trong đây có 8% từ bơ và 2% từ whipping cream. Cũng như kỹ năng nhồi bột Phương đã chia sẻ rất là nhiều lần, mình chỉ cho máy chạy khoảng chừng 8 phút tối đa, sau đó cất vào ngăn mát tủ lạnh 5 đến 7 phút.
lấy ra nhồi tiếp đến khi nào hỗn hợp bột của mình kéo được màng dai như vậy. Nhiệt độ bột luôn phải kiểm tra, các bạn nên mua một cái dụng cụ kiểm tra nhiệt độ của bột. Đây là một cái dụng cụ không thể thiếu nếu các bạn yêu bếp bánh. Luôn giữ nhiệt độ làm sao cho bột thành phẩm của mình sau khi nhồi đạt không được trên 24-25 độ C. Phương cho bột ra bàn, có một cái tô thủy tinh, lát nữa mình sẽ cho vô ủ. Làm thao tác kéo gấp như vậy để tạo thêm cái độ dai cho bột. Nâng bột ở giữa hông lên, để xuống và tiếp tục lặp lại khoảng chừng 2 đến 3 lần. Mình để cho bột nghỉ khoảng 10 phút và mình sẽ lặp lại cái thao tác này thêm một lần nữa. Nếu lặp lại lần thứ hai các bạn cảm giác như là cái bột nó vẫn còn có cái độ quá mềm và nó có những cái vết rách thì mình phải cho bột nghỉ thêm 10 phút, vây tròn thêm một lần nữa đến khi bột thật là mịn và cứng cáp. Như trên màn hình các bạn đang xem thì mình mới vào công đoạn ủ thực sự. Bột này nên được ủ lạnh, các bạn nên ủ để bột nở gấp đôi trong tủ lạnh, hoặc là nếu các bạn có phòng mát khoảng chừng 10 độ C thì là lý tưởng, chứ mình không có ủ nhiệt độ phòng, cũng không có ủ trong lò nướng mở đèn. Độ tủ lạnh thì mỗi nhà khác nhau, đối với tủ lạnh nhà Phương là khoảng 5 đến 6 độ C thì bột sẽ nở gấp đôi trong vòng 4 đến 5 tiếng. Bột rất là mềm, nếu các bạn để bột nở trong nhiệt độ phòng thì cái thao tác khi mình tạo hình sẽ rất khó khăn. Khâu này mình có thể dùng thêm bột mì khô để làm bột áo, cho bột ra bàn. Hôm nay ổ bánh mì của Phương sẽ có 4 cục bột. Một số bạn hỏi là tại sao không để một cục luôn mà phải chia làm 4 cục cho vào khuôn. Giống như là các bạn xây nhà, nếu mà muốn cái nhà nó vững chắc phải có những cái cột mốc vững để giữ cái khung thành bột. Các bạn làm một khối bột luôn cũng được, nhưng mà đối với bánh nhỏ thôi, cái bánh này rất là to thì Phương khuyên là bạn có thể chia làm 3 hoặc là làm 4, làm 5 cũng được. Nhưng mà làm 2 thì bánh nở sẽ kém hơn. Cũng như thao tác làm sandwich, Phương đã có chia sẻ rất là nhiều. Từng viên bột vây tròn, lặp lại thao tác với 3 viên bột còn lại. Sau đó từng viên bột tròn mình lại cán cho nó hơi mỏng chút xíu, gấp lại làm 3, đậy kín để bột không khô. Quay lại với cái viên bột đầu tiên, cán cho dài ra và mình cuộn lại. Hôm nay mình dùng một cái khuôn khá to, có kích thước là 32 chiều dài, bề ngang là 12 và chiều cao là 13 cm. Khuôn này Phương mua trên Amazon, hình như là cũng khá là mắc, gần 40 euro. Nhưng mà mình thấy nướng bánh nó không có được vàng đều như là cái khuôn đen. Bước vào cái khâu ủ sau khi tạo hình thì các bạn có thể để ở nhiệt độ phòng. Nếu mà khí hậu oi bức nóng quá thì ủ nhiệt độ mát trong tủ lạnh đến khi nào bột nở, bề mặt bột cao hơn cái thành khuôn chút xíu. Công thức hôm nay thì cái lượng bột Phương dùng khá là nhiều. Cái ổ bánh ra nó vì vậy rất là hấp dẫn, vì nó có một cái độ vung rất là cao. Do mình dùng thằng dong nên bánh sẽ có cái màu rất là đẹp. Bạn có thể đánh tan một cái trứng pha sữa hoặc chỉ dùng sữa phết lên bề mặt bột trước khi nướng. Thời gian nướng là 45 phút, 170 độ C. Nếu các bạn biết cách tạo thêm độ ẩm bằng cách là cho một chén nước sôi vào trong lò cũng được. Nhưng phải lấy chén nước sôi ra sau khoảng 30 phút. Trong quá trình nướng thì bạn có thể xoay cái khuôn cho bánh nở chín vàng đều. Nhưng chỉ xoay khi nào mà bánh đã nướng được cứng cáp nha, chứ không thôi là bánh sẽ xẹp. Có nghĩa là sớm nhất là sau 30 phút. Thời gian nướng nó còn phụ thuộc vào cái lò nhà bạn nữa. Có thể bạn cần thời gian lâu hơn. Nhưng mà đối với những cái bánh to mình không có set nhiệt quá cao. Nhiệt nó bị khóa, không vào lõi được thì bánh sẽ rất là khó chín. Phương lấy bánh ra và cho vào lò thêm khoảng 5 phút để mình muốn cái đế bánh nó vàng hơn một chút nữa. Cái khuôn đen bánh nướng vàng rất là đều, còn cái khuôn này Phương không có ưng ý lắm. Trong các món bánh ngọt thì thường trứng gà giống như là một cái vai trò chất nhũ hóa tự nhiên, giúp cho bánh mềm xốp. Nhưng công thức này mình không có dùng trứng, bánh vẫn nở rất là tốt. Kết cấu bột nếu các bạn nhồi đúng và thành công thì rất là mịn luôn, cực kỳ mịn. Đây là cái mẻ Phương thử nghiệm khi mà mình dùng lượng thằng dong lên đến 60%.
nhồi rất là cực, gluten bị đứt thì nó sẽ thành bánh bông lan. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu có làm thử thì Phương xin các bạn phản hồi để là bình luận hoặc là đăng vào trong group Facebook Vào bếp cùng Phương Kitchen. Xin cảm ơn. Hẹn gặp lại các bạn vào thứ 5 hàng tuần. Chào tạm biệt.